Khá Bảnh chính thức công bố tình nhân mới. Lời hứa chờ Khá Bảnh sau một năm ngồi tù. Mất 10 năm thanh xuân để chờ đợi một chàng trai liệu có đáng hay không? Thời gian trôi qua thật nhanh, mới đó đã gần một năm kể từ ngày Khá Bảnh bị tuyên án 10 năm 6 tháng tù vào ngày 13 tháng 11 năm 2019. Và ít ai như Khá Bảnh, một người giang hồ mạng được bao thế hệ trẻ hâm mộ cuồng nhiệt, và không ngoại trừ người yêu của anh chàng này. Và từng thề non hẹn biển sẽ chờ anh ra tù để chúng ta cùng làm lại. Vậy mà giờ đây cô nàng lại rước luôn một chàng trai mới. Dân tình nghe xong suốt toàn tập. Đúng là con gái, không thể tin được điều gì được mà. Và người yêu của Khá Bảnh cùng anh chàng người ấy hạnh phúc biết chừng nào. Và trước khi Khá Bảnh vào tù thì cô nàng từng hứa sẽ chờ anh ra tù. Và nhiều người quay sang trách móc chỉ trích cô gái vì nói rồi mà không biết giữ lời. Nhưng sự chờ đợi của mỗi người là có giới hạn. Việc chờ đợi một chàng trai 10 năm quả thật quá lâu, chẳng khác nào đánh mất cả tuổi thanh xuân, và không ràng buộc về pháp luật, tài sản cũng như con cái. Cô nàng này hoàn toàn có quyền chọn cho mình hạnh phúc khác. Vào ngày 13 tháng 11 năm 2019 thì Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn tuyên phạt Ngô Bá Khá 4 năm tù về tội đánh bạc, 6 năm 6 tháng tù về tội tổ chức đánh bạc, và tổng hình phạt là 10 năm 6 tháng tù. Và theo hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, và trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 1 năm 2019 đến ngày 1 tháng 4 năm 2019 thì các bị cáo đã có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Người yêu cũ của Khá Bảnh có tình mới sau hơn 2 năm. 5 năm đi Mỹ em chờ, 10 năm đi trại em lờ anh luôn. Kể từ khi bị bắt với nhiều tội danh chồng chất thì đời tư của Khá Bảnh đã được khai thác rất nhiều. Đặc biệt là cô gái ở cạnh nhân vật rất nổi tiếng trên mạng xã hội này. Và thông tin cô gái này có tình mới sau khi Khá Bảnh đi trại gây xôn xao dư luận. Thông tin Khá Bảnh bị bắt vì trò đỏ đen, kèm theo đó là trang YouTube tiền tỷ của anh chàng bị xóa vĩnh viễn, đã gây chấn động trong dư luận. Và sau vụ việc này, cái tên Khá Bảnh dường như vẫn rất hot, nay càng hot hơn. Và đời tư của Khá Bảnh cũng khiến rất nhiều người phải tò mò. Và liền ngay sau đó thì cư dân mạng đã lùng ra danh tính cô gái được cho là bạn gái của Khá Bảnh. Dựa vào những style tốt, hình ảnh, tình cảm thân thiết của cô gái đăng tải trên trang cá nhân thì người ta nắm chắc rằng đây chính là người mà Khá Bảnh có quan hệ yêu đương trong thời gian vừa qua. Và sau khi Khá Bảnh bị bắt thì rất nhiều cư dân mạng đã vào trang cá nhân của Hương Dương để an ủi. Và bên cạnh đó thì cũng có người khuyên cô nên từ bỏ Khá Bảnh và tìm người yêu khác đàng hoàng hơn để yêu. Và không để cộng đồng mạng phải chờ đợi quá lâu thì mới đây những bức hình của cô gái người yêu của Khá Bảnh tình tứ bên một người mới đã được cộng đồng mạng dần dần lan truyền. Và từng thề non hẹn biển sẽ chờ anh ra tù để chúng ta cùng làm lại. Vậy mà giờ đây cô nàng lại rước luôn chàng trai mới. Dân tình nghe xong đã rất sốc về chuyện này. Khá Bảnh đi tù, bạn gái hot girl có người yêu mới. Thông tin bạn gái của hiện tượng mạng xã hội Khá Bảnh có người yêu mới đã được chia sẻ một cách chóng mặt trên mạng xã hội. Hình ảnh một cô gái được cho là người yêu của hiện tượng Khá Bảnh đang ôm ấp tình tứ với một thanh niên khác xuất hiện lan tràn trên mạng xã hội. Và theo như nhiều nguồn tin chia sẻ thì anh chàng này chính là người yêu mới của Hương Dương, bạn gái cũ của Khá Bảnh. Dân mạng còn tìm thấy ảnh bạn gái của Khá Bảnh cùng với nam thanh niên này đang ở trong một căn phòng. Và hiện tại thì người trong cuộc vẫn chưa chính thức lên tiếng, nhưng thông tin vẫn đang được trong tầm nghi vấn. Và được biết rằng cô gái này tên là Hương Dương, sống ở Thái Nguyên, hiện đang kinh doanh mỹ phẩm online. Nhờ sức hút của Khá Bảnh mà Hương Dương đã có hơn 80.000 người theo dõi trên trang cá nhân. Hương Dương nhìn khá dễ thương, thậm chí gương mặt trông có phần rất là con nít. Và không chỉ có vẻ ngoài xinh xắn, đáng yêu với làn da trắng nõn và vóc dáng rất chuẩn, thì Hương Dương còn được nhận xét là một cô gái rất hiền lành, ăn nói nhỏ nhẹ và sống nội tâm. Cô liên tục xuất hiện bên cạnh Khá Bảnh khi anh chưa đi tù. Khá Bảnh tên thật là Ngô Bá Khá, bất ngờ nổi lên như một hiện tượng mạng xã hội vì tính cách có phần nổi loạn cùng các video nảy trên nhà sàn và đóng phim ngắn do anh tự sản xuất. Và theo nhiều người thì Hương Dương còn rất trẻ, còn cả một tương lai phía trước. Và nếu chờ đợi Khá Bảnh 10 năm thì có lẽ cô nàng sẽ đánh mất đi thanh xuân của chính mình. Vậy nên việc có bạn trai mới sau gần đấy năm Khá Bảnh đi tù không khiến cư dân mạng quá ngạc nhiên. Chỉ tiếc là những lời hứa hẹn trước đó đã như gió thoảng mây bay mà thôi. Chân dung tình mới của người yêu cũ Khá Bảnh là dân chơi xăm trổ đời mình và không ngại tuyên bố vợ anh chứ vợ anh Khá nào.
Sau khi bức hình chụp chung với người yêu của Khá Bảnh tình tứ bên người yêu mới, thì cộng đồng mạng đã rất nhanh chóng tìm ra info của anh chàng này. Và sau khi Khá Bảnh bị bắt, thì cộng đồng mạng đã tìm ra người yêu của dân chơi này. Dựa vào những status hình ảnh thắm thiết mà cô gái từng đăng tải, rất nhiều người chắc mẩm đây chính là người yêu mà Khá Bảnh đã có quan hệ tình cảm trong suốt thời gian dài vừa qua. Và theo đó thì cô gái tên là Hương Dương, sống ở đất Thái Nguyên, hiện đang kinh doanh mỹ phẩm online. Nhờ sức hút và bú phêm của Khá Bảnh thì mà Hương Dương đã có hơn 80.000 người theo dõi trên trang cá nhân. Hương Dương thì trông khá dễ thương, thậm chí gương mặt trông có phần rất baby, và cô nàng cũng xăm trổ hoành tráng rất giống Khá Bảnh. Và ngay sau khi Khá Bảnh bị bắt thì rất nhiều cư dân mạng đã vào trang cá nhân của Hương Dương để an ủi. Và bên cạnh đó thì cũng có người đã khuyên cô nên từ bỏ Khá Bảnh và tìm cho mình người yêu mới đàng hoàng hơn để yêu. Và không khiến cộng đồng mạng phải chờ đợi quá lâu, thì mới ngày hôm qua, những bức hình của cô gái người yêu Khá Bảnh tình tứ bên người yêu mới đã được cộng đồng mạng lan truyền một cách dần dần. Và từng thế non hẹn biển sẽ chờ anh ra tù để chúng ta cùng làm lại từ đầu. Vậy mà giờ đây cô nàng lại rước luôn chàng trai mới. Dân tình nghe xong chán toàn tập. Nhiều người quay sang chóc móc chửi bới chỉ trích cô gái vì nói lời mà không biết giữ lời. Nhưng sự chờ đợi của mỗi người là có giới hạn. Và ngay sau nỗi buồn của Khá Bảnh, ngay sau đó thì cộng đồng mạng đã nhanh chóng tìm ra được chân dung của chàng trai kia. Và có thể thấy chàng trai cũng là dân chơi xăm trổ đầy mình. Và không ngại ngần anh chàng này tuyên bố vợ anh chứ vợ anh Khá nào. Và bây giờ người yêu anh có được không em? Sau khi nhận được rất nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng mạng, và anh chàng này đã không ngần ngại tuyên bố rằng hiện cộng đồng mạng vẫn đang không ngừng bàn tán về màn quay xe của cô gái. Chờ đợi một chàng trai 10 năm quả thật rất lâu, chẳng khác nào đánh mất cả tuổi thanh xuân, không ràng buộc về pháp luật, tài sản hay là con cái. Cô nàng này hoàn toàn có quyền chọn cho mình hạnh phúc khác. Mẹ của Khá Bảnh: mức án cho con tôi là khá nặng, và đợi con tôi ra tù tôi sẽ cưới thêm vợ cho con. Bà Nguyễn Thị Khánh, mẹ của Khá Bảnh, cho rằng mức án 10 năm 6 tháng tù giam dành cho con trai là quá nặng, và bà mong muốn chờ sau khi Khá Bảnh mãn hạn thì sẽ cưới vợ tiếp cho con. Trưa ngày 13 tháng 11 năm 2019, thì Tòa án Nhân dân thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh tuyên án Ngô Bá Khá tức Khá Bảnh, 26 tuổi, 10 năm 6 tháng tù về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Ngoài ra thì 5 đồng phạm khác lĩnh mức án từ 12 tháng đến 8 năm 6 tháng tù. 6 bị cáo còn lại bị xử phạt tổng số tiền là 100 triệu đồng. Và sau khi kết thúc phiên tòa thì bà Nguyễn Thị Khánh, 63 tuổi, mẹ của Khá Bảnh, có chia sẻ nhanh với báo chí khi có mặt tại phiên tòa. Trước tiên thì bà Khánh đánh giá mức án hội đồng xét xử tuyên án con trai bà 10 năm 6 tháng tù về hai tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc là quá nặng. Bà Khánh tâm sự rằng Khá trước đây không chơi lô đề, vướng vào vòng la lý vì chỉ thấy bạn bè ở gần nhà đánh nên cũng tham gia. Mà từ khôi Khá Bảnh còn làm mộc, đã có rất nhiều người mời đóng quảng cáo qua YouTube và kiếm được rất nhiều tiền. Và có tiền từ quảng cáo trên mạng cộng với tiền nghề làm mộc thì Khá Bảnh xây nhà cho tôi, nhưng khi đang xây thì bị bắt. Mẹ của bị cáo Khá Bảnh cho biết căn nhà vẫn đang thi công dở và phải dừng lại từ ngày con trai bị bắt. Bà Khánh nói thêm rằng gia đình sẽ tiếp tục hoàn thiện ngôi nhà và chờ Khá Bảnh trở về, bà sẽ lấy vợ nữa cho con. Và trả lời trước tòa thì Ngô Bá Khá khai rằng mới học hết lớp 7 và nghề chính là nghề làm thợ mộc. Khá đã từng lấy vợ vào năm 2013 nhưng chưa có con và đã ly hôn 1 năm ngay sau đó. Phiên tòa xét xử Ngô Bá Khá sáng ngày 13 tháng 11 thu hút rất đông người dân, trong đó thì có số lượng lớn là học sinh theo dõi phiên tòa các hàng rào. Và trong lúc bị áp giải sau phiên tòa và trước khi bước lên xe chuyên dụng thì Khá Bảnh nhìn thấy mẹ liền hô lớn rằng cho em hôn mẹ một cái, và không ít người thân, bạn bè và rất nhiều người khác lao tới ôm tạm biệt Khá Bảnh. Và Khá Bảnh cũng không quên động viên dặn dò anh em ở lại: em đi có 10 năm thôi mà, không sao đâu. Như tin trước đó đã đưa, vào ngày 1 tháng 4 năm 2019 thì Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Bá Khá cùng với đồng bọn để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Và thời điểm bị bắt thì Khá Bảnh dương tính với ma túy. Ngô Bá Khá vươn lên nhanh chóng từ năm 2017 thông qua việc làm các video múa quạt và vẫn được giới trẻ gọi là Villa House. Các video được Khá Bảnh đăng tải lên mạng xã hội YouTube và kiếm tiền.
Khá khai với cơ quan công an, Khá khai thời gian ban đầu kiếm được từ 7.000 đến 8.000 đô la Mỹ một tháng, tức là khoảng từ 160 đến 185 triệu đồng. Và tháng cao nhất Khá Bảnh thu về số tiền lên tới là 19.500 đô la, tức là khoảng 450 triệu đồng. Và theo như bản án sơ thẩm của hội đồng xét xử, thì Ngô Bá Khá đã lợi dụng việc mở thưởng kết quả xổ số miền Bắc để tổ chức đánh bạc dưới hình thức là ghi số lô số đề cho người chơi. Và trong 44 ngày thì Khá là người cầm đầu tổ chức đánh bạc và đã giao dịch với số người chơi lên tới số tiền là 5 tỷ đồng. Qua đó thì Khá Bảnh thu lời bất chính gần 300 triệu đồng. Khá còn trực tiếp tham gia đánh bạc với các bị cáo Quang, Quý, An và Công. Trước đây thì Khá đã từng đi tù về tội cố ý gây thương tích và phải đi trại giáo dưỡng vì việc gây gổ đánh người.